Wow, lạnh quá. Mình đang ở ga tàu lửa Mường Hoa, mọi người cùng khám phá để đi đến đỉnh Phan Xi Păng nha mọi người. Let's go! Nhà mình đang đứng ở tòa nhà Sun Plaza, nơi mà bán vé tàu lửa Mường Hoa đến các ga Phan Xi Păng chính thức đi vào hoạt động từ ngày 31 tháng 3 năm 2018. Tàu hỏa leo núi Mường Hoa đã góp phần rút ngắn khoảng cách di chuyển từ trung tâm Sapa đến ga Cáp Treo Phan Xi Păng với vỏn vẹn 6 phút. Với hy vọng mang đến những trải nghiệm thú vị mới cho ngành du lịch địa phương, tàu hỏa leo núi Mường Hoa chính là một nỗ lực đáng ghi nhận của các nhà đầu tư trong nỗ lực đưa hình ảnh thung lũng Mường Hoa rực rỡ từ chân cao đến gần hơn với mọi người. Cho đến tận thời điểm này, tàu hỏa leo núi Mường Hoa vẫn là một trong những chuyến tàu hỏa leo núi dài nhất, hiện đại bậc nhất Việt Nam. Cả hai tàu đều là sản phẩm của Garaventa, một hãng nổi tiếng tại Thụy Sĩ, thực hiện hoàn toàn từ khâu thiết kế và sản xuất với chiều dài mỗi toa là 20 m, chiều ngang 3 m và có vận tốc di chuyển tối đa là 5 m trong một giây. Tổng trọng lượng hai tàu lên đến 25 tấn và có sức chứa tối đa 200 người. Phần nội thất trong từng toa tàu cũng được hãng chăm chút, mang đến vẻ đẹp cổ điển tự những toa tàu thường thấy trong những thước phim tại Âu Châu xưa, với quầy trần cổ, cửa kính trong suốt, mang đến tầm nhìn lý tưởng ra khung cảnh thiên nhiên ngoại mục bên ngoài, với các đường nét chi tiết chạm khắc khéo léo tinh xảo cùng các đường viền kim loại được mạ vàng đầy độc đáo và sang trọng. Bạn có thể đến đây vào bất kỳ mùa nào trong năm bởi Sapa quả thật rất được mẹ thiên nhiên ưu ái khi dù và bất kỳ tháng nào thành phố này cũng sở hữu một vẻ đẹp rất riêng biệt. Khi thì căng tràn nhựa sống vào dịp xuân về, rực rỡ dưới cái nắng ấm áp của ngày hè và vẻ đẹp lãng mạn vào những ngày thu sang cho đến những ngày đông se lạnh và đôi khi còn có cả tuyết rơi nữa. Phan Xi Păng là ngọn núi cao nhất Việt Nam, đồng thời cũng là ngọn núi cao nhất trong ba nước Đông Dương nên được mệnh danh là nóc nhà Đông Dương. Ngọn núi Phan Xi Păng cao 3.143 m so với mặt nước biển, nằm ở trung tâm dãy Hoàng Liên Sơn ở vị trí giáp giữa tỉnh Lai Châu và tỉnh Lào Cai. Vita biết là nhiều người đi du lịch Sapa thường thuê khách sạn nghỉ ngơi tại trung tâm thị trấn nên Vita tìm hiểu khoảng cách đường đi giúp mọi người luôn. Núi Phan Xi Păng cách thị trấn Sapa 9 km về phía tây nam. Với chiều dài 280 km từ Phong Thổ đến Hòa Bình, chiều ngang chân núi Hoàng Liên Sơn rộng nhất khoảng 75 km, hẹp nhất là 45 km, gồm 3 khối: khối Bạch Mộc Lân Tử, khối Phan Xi Păng và khối Phú Luông.
Cả mái nhà đồ sộ này ẩn chứa bao điều kỳ lạ, nhưng kỳ lạ và bí ẩn nhất, đồng thời thu hút khát khao chinh phục của nhiều nhà leo núi nhất chính là đỉnh Phan Xipang. Dưới chân núi là những cây gạo, cây mít, cây cươi với mật độ khá dày tạo nên những địa danh cốc liếu hay còn gọi là cốc gạo, cốc sen hay còn gọi là cốc mít. Vì núi Phan Xipang có độ cao tới hơn 3.000 mét nên khi leo núi bạn sẽ được trải qua nhiều vàng đai, thời tiết rất khác nhau luôn. Hệ thống cáp treo Phan Xipang sở hữu đến 2 kỷ lục Guinness Thế giới là hệ thống cáp treo 3 giây dài nhất thế giới với tổng chiều dài 6.292,5 m và hệ thống cáp treo 3 giây có độ trên giữa ga đi ga đến lớn nhất thế giới với khoảng cách chênh lệch 1.410 m. Nghe đến danh hiệu kỷ lục Guinness thế giới, bạn thấy có ai không? Hệ thống cáp treo mới đi vào sử dụng từ năm 2016 và thường xuyên được bảo trì nên bạn hoàn toàn yên tâm về độ an toàn nhé. Công trình được thi công trong vòng 2 năm ở điều kiện địa hình hiểm trở và thời tiết khắc nghiệt. Toàn bộ nguyên vật liệu đều phải vận chuyển thủ công từ dưới lên núi. Nói vậy để xây dựng được công trình cáp treo hiện đại cho chúng ta đi tham quan đỉnh Phan Xipang đã phải tốn bao rất người sức của và công suất lao động bền bỉ của đội ngũ công nhân tới mức nào. Trong lúc đi cáp treo từ thung lũng Mường Hoa lên tới đỉnh Phan Xipang, vì độ cao giữa hai điểm này lên tới 1.410 m nên có thể bạn sẽ bị ù tai và sốc độ cao nhẹ bởi cơ thể chưa thích ứng kịp với độ cao mới. Cách tốt nhất để giảm bớt tác động này, bạn hãy hít thở sâu và đều đặn. Ngoài ra bạn cũng nên mang theo khăn quấn cổ, áo ấm dự phòng. Tốt nhất là thêm lớp áo mưa như nhà mình vì nhiệt độ trên đỉnh thấp hơn và gió cũng mạnh hơn. Nếu cảm thấy khó thở hay có triệu chứng bất thường, bạn phải liên hệ ngay với nhân viên tại nhà ga để được hỗ trợ về y tế. Với hệ thống 3 giây hiện đại nhất thế giới, cáp treo Phan Xipang Sapa có khả năng chịu được áp lực gió mạnh và thời tiết khắc nghiệt để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách. Nên bạn cứ yên tâm nhé, càng lên cao thì mây sẽ càng nhiều, nhiệt độ cũng giảm xuống và nếu có gió, có thể cáp treo sẽ đung đưa một chút. Bạn đừng sợ nha, cảm giác treo leo trên vên một chút mới kích thích chứ. Đến độ cao gần 3.000 m, bạn sẽ xuống cáp treo tới đây. Để lên được đỉnh núi Phan Xipang, bạn có hai sự lựa chọn, hoặc là leo bộ thêm 600 bậc hoặc là sử dụng dịch vụ tàu hỏa lên đỉnh núi Phan Xipang với giá là 150.000 một người. Nếu bạn muốn leo bậc đá 600 bậc thì sẽ mất khoảng 20 phút để lên tới đỉnh Phan Xipang chính thức, chạm tay vào nóc nhà Đông Dương. Còn bạn nào muốn đi tàu hỏa thì có thể chọn mua vé một chiều hoặc vé khứ hồi để xuống núi. Cảm giác này thì hát bài Tàu Anh leo núi rất là đúng hoàn cảnh. Lúc nhà mình đi lên cột mốc Phan Xipang thời tiết khá lạnh và khắc nghiệt. Theo mình biết, nhiệt độ rơi vào khoảng 0 đến 3 độ C, sương mù dày đặc,
không thấy cảnh vật xung quanh, nhà mình chỉ biết tiến về phía trước mà đi. Thời điểm nhà mình lên đỉnh Phan Xi Păng cũng có rất ít du khách do ngày cận Tết. Nhưng điều đặc biệt mình thấy là có khá nhiều du khách nước ngoài đến đây tham quan, làm mình cảm thấy tự hào hơn về cảnh đẹp của quê hương mình. Với các bạn chinh phục đỉnh Phan Xi Păng bằng cách đi cáp treo thì thời tiết mưa hay không mà chẳng như nhau. Cáp treo sẽ đưa bạn lên tới đỉnh Phan Xi Păng chỉ trong 15 phút. Nhưng mà nếu bạn đi vào mùa mưa và ngày nhiều sương mù thì mình đảm bảo lên tới đỉnh Phan Xi Păng bạn vẫn chẳng thể ngắm cảnh được vì xung quanh là sương mù ngăn kín cả đất trời. Với lại, nếu bạn muốn đi cáp treo lên đỉnh Phan Xi Păng thì vào những ngày mưa. Nếu trên đỉnh Phan Xi Păng có mưa và mây mù nhiều quá thì cáp treo cũng không hoạt động đâu, để đảm bảo an toàn mà. Nên bạn sẽ phải chờ đợi tới khi trời quang mây tạnh hơn, cáp treo mới vận hành. Cho nên để cẩn tắc vô áy náy, các bạn cứ lựa chọn kỹ thời điểm trước khi chinh phục đỉnh Phan Xi Păng nhé, đừng giống gia đình mình nè. Vì sương mù khá dài và lạnh nên gia đình mình chọn đi tàu lửa leo núi để tiết kiệm thời gian và giữ gìn sức khỏe. Với lại thêm trải nghiệm trên tàu lửa leo dốc cũng khá thú vị đấy chứ. Khỏi tàu lửa, chúng ta sẽ đi khoảng mấy chục bậc thang nữa là đã có thể đứng trên đỉnh của nóc nhà Đông Dương.
Wow. Cuối cùng gia đình mình cũng đã đến đỉnh. Cảm giác rất khó tả và sung sướng. Nếu các bạn có cơ hội thì hãy lên đỉnh Phan Xi Păng một lần để trải nghiệm cảm giác này nhé. Địa điểm check-in Phan Xi Păng dành cho du khách với 4 mặt như nhau. Các bạn tha hồ mà chụp hình sống ảo nhé. Xung quanh còn rất nhiều khu để mình tham quan, nhưng vì thời tiết khắc nghiệt nên gia đình mình chỉ chụp vài tấm hình làm kỷ niệm và đi cáp treo xuống. Hẹn Sapa vào một ngày nắng ấm để có thể thưởng thức trọn vẹn cảnh đẹp ở nơi đây. Mình cũng kết thúc rồi. Hẹn cả nhà mình vào clip theo nhé. Các bạn nhớ like, share và subscribe nếu như thích video này nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người. Bye.